Xin chào anh em nhé. Em sẽ hướng dẫn cho anh em cách lắp hai SIM cho điện thoại Cat S61. Thì ở bên cạnh trái của máy, chúng ta sẽ có một cái rãnh. Ở đây chúng ta lấy móng tay kéo nhẹ lên. Đấy. Bên bên trên là một cái SIM 1. Và ở đây, ở bên dưới là khai SIM 2 cộng thẻ nhớ. Đấy. Thì chúng ta cần chuẩn bị hai SIM Nano để mới. Phôi mới thì chúng ta lắp SIM 2 trước. Đấy, xong sau đó chúng ta Z và ấn xuống. Sau đó cái SIM 1 chúng ta cũng đặt thế này. Lá đồng úp xuống mặt lưng rồi ấn vào. Rồi, chúng ta mở nguồn. Dòng này tự nhận hai SIM không cần khởi động lại. Đấy. Hai sóng full. Rồi, cảm ơn anh ạ.